Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem nhanh về bản đồ Caribbean, một trong số những bản đồ mới cấp độ 4 mới ở trong trò chơi game Warpath. Xem là cái bản đồ này sẽ có điều gì đặc biệt và hấp dẫn với chúng ta. Liệu rằng với bản đồ mới này thì cuộc chơi nó có cạnh tranh hấp dẫn hơn ở trên các cấp độ 4 giữa các máy chủ khác nhau hay không? Thì chúng ta hãy cùng xem chi tiết về cái bản đồ này nhé. Và đừng quên cho mình một like, share và subscribe cái channel nhé. Còn bây giờ let's go. Rồi, xin chào các bạn, đây là giao diện chào mừng khi mà chúng ta đón chào cái bản đồ Caribbean Sea, bản đồ vùng biển Caribbean. Và như các bạn đang được nhìn thấy một cái phần thiết kế khá là sáng khi lấy lực lượng không quân làm chủ đạo. Ở bên dưới thì có cả mặt đất lẫn các cái phần mặt nước, và giao diện được thiết kế khá là modern, khá là hiện đại. Trong khi đấy thì cái khung thiết kế nó vẫn giống với các cái khung giao diện của một số cái bản đồ gần đây. Trong khi đấy thì phần bên tay trái các bạn đang được nhìn thấy là các cái thông tin liên quan đến giới hạn này, rồi thời gian mở các cái tấn công bất ngờ này, rồi cái phần chuyên môn hóa này, và lực lượng viễn chinh. Cái này thì mình cũng đã cung cấp một cái video clip chi tiết cụ thể cho các bạn xem trước rồi. Còn phần bên tay phải vẫn là các cái cửa hàng ở cấp độ 4. Thì trong cửa hàng cấp độ 4 này như mình đang nhìn thấy ở đây là nó không có gì thêm mới cả. Rồi là bảng xếp hạng ở trên cấp độ 4. Thì trong bảng xếp hạng này chúng ta sẽ có bảng xếp hạng về độ đóng góp của các chỉ huy. Thì phần thưởng đóng góp nó vẫn vậy, nó cũng không có gì thay đổi. Sau đó là phần điểm cống hiến của các liên minh trong cái phe đấy. Đó. Phần thưởng này của liên minh của mỗi phe và điểm cỗ máy chiến đấu thì đây cũng có phần thưởng như thế này. Đấy. Thế thì việc chia phe này là mình cũng đã có một cái video clip cung cấp cho các bạn cái thông tin về cơ chế bắt cặp và chia phe, chọn phe khác nhau ở trong cái bản đồ Caribbean này rồi. Và nếu như các bạn quan tâm thì có thể xem lại video clip đó. Ở phần giữa này chúng ta có hai cái thông tin liên quan đến điểm đấu. Điểm đấu của cả hai phe. Đây ạ. Phe thứ nhất là sẽ có 4 cái liên minh này, trong đó liên minh lãnh đạo là Bosa. Còn phe thứ hai là bên này, liên minh lãnh đạo là Enemy với 56,7 tỷ điểm. Thì các bạn có thể nhìn thấy cái lá cờ đây này, màu trắng được thể hiện đây là cái liên minh làm lãnh đạo của cái phe này, và chủ liên minh này sẽ có quyền chọn 3 cái đại diện còn lại nha. Và hiện tại là lực lượng bên phía phe đỏ được 61 điểm và lực lượng phe xanh chỉ có 25 điểm. Cái điểm này thì các bạn có thể thấy là nó giống với cái bản đồ Aegon Sea. Khi các bạn chiếm đóng một cái công trình trọng điểm ở trên bản đồ sẽ được thưởng tổng điểm khác nhau. Đấy nha. Đây, chi tiết của các cái phần chiếm đóng này, tọa độ chiếm đóng và các điểm được cộng thêm này nha. Đấy. Rồi phần bên dưới này là 6 cái nút chức năng bao gồm là Conquest Unit. Thì cái này nó giống như bản đồ Rome, mình cũng đã giới thiệu rồi. Cho phép chúng ta lựa chọn một trong 3 chiếc máy bay của bản đồ này, với cài đặt là được ở cấp độ tối đa theo cái cấp độ sao mà các bạn đang có. Đấy. Thì ở đây là mình có thể được lựa chọn là 7.2 sao. Và mỗi một chiếc máy bay nó sẽ có một đặc trưng nhất định. Ví dụ như là chiếc máy bay này có khả năng là ném bom rồi gây choáng làm chậm. Đấy, giảm tốc độ di chuyển đi là 10% này. Sau đó là giảm kháng này. Đấy. Ok. Và tăng số lượng mục tiêu bị ném bom lên 8 mục tiêu. Đấy. Còn cái máy bay này là có khả năng bắn ra laser cho các đơn vị đa mục tiêu ở trên không. Đấy. Đấy. Laser là 4,6 giây này. Đấy. Rồi là giảm kháng của mục tiêu đi 1% mỗi giây này, trong vòng 10 giây này. Đấy. Rồi bắn ra cái tia vortex này cho tối đa thêm một mục tiêu nữa là 2. Đây này. Đấy, là 3 nhá. Rồi còn tiềm kích của đảng trật tự thì có khả năng là giảm hỏa lực của đối phương đi này. Đấy, rồi là ưu tiên để cho các chiếc tiêm kích của đối phương bắn vào mình này. Đấy, rồi là tăng độ bền lên này, tăng kháng lên này. Đấy, tức là bắn vào thì mình sẽ được tăng lên. Và các cái
chỉ số này, các cái skill này có thể được kích hoạt bằng việc là chúng ta sẽ nâng cấp cái cây nghiên cứu, một cái kênh nghiên cứu riêng của cái bản đồ bản đồ Caribbean này. Và nếu như các bạn đã từng chơi bản đồ Rome thì có lẽ là không lạ gì về cái kênh nghiên cứu này. Tuy nhiên ở bản đồ Caribbean Sea nó có sự thay đổi lại, vẽ lại để cho chúng ta dễ nhìn hơn. Đấy, và việc các bạn lựa chọn chiếc team kích nào chúng ta cũng có được hưởng lợi cho những cái thuộc tính cho tất cả các chiếc team kích còn lại hoặc là lực lượng không quân còn lại. Đó, cái quan trọng nhất là khi các bạn xuất phát từ cái nào thôi. Ví dụ như các bạn định lựa chọn là chiếc team kích này thì chúng ta sẽ đi cộng điểm ưu tiên của những cái này. Đấy, nhưng mà để mở khóa được cái này thì có lẽ là chúng ta lại cần phải mở khóa hai cái bên trên bên dưới này. Đại khái là nó sẽ có cái đường nâng cấp, thì cái nhiệm vụ của các bạn sẽ phải nâng cấp những cái thứ này. Và để nâng cấp như những cái thứ này chúng ta sẽ có một cái điểm Augment. Đấy, cái điểm Augment này sẽ được sẽ cần cái gọi là Kellium này, nó giống như bản đồ Rome thôi. Kellium này chúng ta có thể đánh chiếm ở trên bản đồ trong cái vùng chiến sự trên không ấy, thì chúng ta sẽ được nhận được cái phần thưởng là cái phần Kellium này để chúng ta có thể nâng cấp hoặc là làm nhiệm vụ ở trên các bản đồ cấp độ 4. Đó, chúng ta cũng được hưởng cái này. Và từ việc quy đổi cái Kellium này ra, chúng ta sẽ được cái điểm Augment Point, và dùng cái điểm Augment Point này để cộng vào các chỉ số cộng thêm dành cho các chiếc tiêm kích của chúng ta hoặc là lực lượng không quân nói chung. Đấy nha. Và cuối cùng này nó sẽ có những thứ như thế này. Đấy. Ok. Đấy. Đó. Và đây là chỉ số tổng cộng thêm của các cái thuộc tính mà khi các bạn đã sử dụng cái điểm Augment để nâng cấp nó nhá. Và xin thưa các bạn là các bạn chỉ có thể được mượn các cái chiếc tiêm kích này ở trên bản đồ Caribbean Sea thôi. Còn sau khi kết thúc cái bản đồ cấp độ 4 này thì toàn bộ những cái thứ mà nâng cấp vào chiếc tiêm kích trước không quân này nó sẽ bị reset và trả lại cho hệ thống. Và các bạn cũng sẽ không sử dụng những chiếc tiêm kích hoặc là không quân này ra các bản đồ thực tế hoặc các bản đồ bên ngoài nữa nha. Đấy, thì đây có thể coi như là một cái đặc trưng của cái bản đồ Caribbean đi. Đấy. Ok, rồi tiếp theo là Augmentation, là cái này mình vừa cho các bạn xem rồi. Air Combat, đây là vùng chiến sự trên không của cái bản đồ Caribbean Sea. Nó giống hệt với cơ chế hoạt động của bản đồ Rome. Khi định kỳ thì trên bản đồ này các cái vùng chiến sự này sẽ được mở ra theo thời gian. Và nhiệm vụ của các bạn là sử dụng các chiếc tiêm kích, các máy bay ném bom, tức là lực lượng không quân, để tham chiến vào trong cái vùng này. Tức là trong vùng này chúng ta không đặt được căn cứ, chúng ta không dùng được các đơn vị mặt đất, chúng ta không dùng được các đơn vị hải quân, mà chay vào đó chỉ có lực lượng không quân thôi. Và nó sẽ tính điểm cho chúng ta. Đây này. Đấy, điểm công hiến để các bạn có thể nhận được phần thưởng này. Rồi là phần thưởng là liên quan đến cái Carrium nhá. Đấy, và đây điểm này. Đấy, cho bạn xem. Ví dụ như là cái điểm này đi. Đấy, liên minh của mình là nhận được 1,9 triệu. Đấy, chỗ này thì nhận được 800.000. Đấy. Phần thưởng đây. Ok. Đấy. Rồi, mình sẽ cho bạn xem chi tiết này. Đấy, cái vùng chiến sự trên không nó sẽ là cái vùng đất màu xám này. Và nhiệm vụ của bạn là chỉ có thể đặt được các cái căn cứ ở phần rìa này thôi, và chiến đấu bên trong này. Để tiêu diệt các cái công trình này thì các bạn phải sử dụng máy bay ném bom. Còn bên trong này sẽ có các chiếc tiêm kích của các đơn vị hắc quạ, thì các bạn cũng có thể sử dụng các chiếc tiêm kích của mình để tiêu diệt các cái đơn vị hắc quạ đó. Và dĩ nhiên là có cả những cái chiếc tiêm kích hoặc là lực lượng không quân của các liên minh khác để cũng tham gia vào vùng chiến sự này để lấy điểm. Thì nhiệm vụ của các bạn là cũng tiêu diệt các chiếc tiêm kích của người khác để hạn chế điểm của họ, nhưng mà cũng đồng nghĩa với việc là mình kiếm được nhiều điểm hơn. Tiếp theo này, chúng ta sẽ xem nhiệm vụ đi. Đây, nhiệm vụ cho bạn. Đây là mỗi một cái nhiệm vụ này nó cũng giống như các bản đồ cấp độ 4 khác, thì chúng ta sẽ được cái phần thưởng là cái Kellium này để các bạn có thể nâng cấp cái điểm Augment và nâng cấp vào chiếc lực lượng không quân của mình nhỉ. Đấy. Rồi nhiệm vụ theo phe này. Đấy, mình sẽ mở chậm để các bạn có thể xem được. Thì về cơ bản những cái nhiệm vụ theo phe này thì nó cũng giống như ở trên Aegon Sea thôi, chứ nó cũng không có khác gì cả. 300 điểm faction point cơ. Rồi chúng ta cũng có các nhiệm vụ theo giai đoạn. Theo mỗi giai đoạn khác nhau chúng ta sẽ có các cái nhiệm vụ và khác nhau để hoàn thiện, và chúng ta cũng sẽ có cái phần xếp hạng để nhận các phần thưởng. Thì cái này mình không nói lại nữa. Nó cũng giống như là
các bản đồ cấp độ 4 khác thôi. Đấy. Những cái nhiệm vụ này đều cho Kellium này. Ok. Rồi Battle Plan là lộ trình tác chiến thành thị thì mình chưa vào cho nên mình chưa xem được. Bây giờ chúng ta sẽ cùng tham chiến vào cái bản đồ Caribbean Sea này xem nó có điều gì đặc biệt nha. Rồi một cái hình nền khởi động rất đẹp, rất u ám, rất tăm tối. Và sau khi các bạn vào đây thì nó sẽ có phần giới thiệu liên quan đến việc chia phe này. Đấy, chia phe này. Và phần thưởng sẽ dành cho phe chiến thắng và dành cho phe thua. Thì được xếp thứ hạng của các liên minh trong cái phe đấy cũng được phần thưởng khác nhau, chứ cũng không phải ông nào giống ông nào. Và trong cái bản đồ Caribbean này nó sẽ áp dụng một cái cơ chế đốt cháy và chữa cháy thị trấn mới. Mình sẽ có nhiều trải nghiệm hơn và sẽ cung cấp thêm cho các bạn về cái cơ chế này để chúng ta có thể rõ hơn trong thực chiến. Và đây là thông tin chia về đặc trưng của 3 đơn vị không quân mà chúng ta có thể được mượn. Đấy, và nâng cấp các thuộc tính của các đơn vị không quân này. Đấy, đây màu này. Nó có màu tím tím đẹp phết nhỉ. Đấy, vùng chiến sự trên không là các bạn chỉ có thể sử dụng được cái lực lượng không quân để vào đây chiến đấu thôi. Không quân bình thường của mình cũng được nhé. Và không quân các bạn mượn cũng vào đây chiến đấu được hết. Đấy, miễn là không quân. Và dĩ nhiên thì giới hạn thì hiện tại là cái máy chủ của mình tham gia vào chiến trường này thì lực lượng hải quân sẽ tối đa là 9.2. Đấy, không quân cũng tối đa 9.2 luôn. Không quân, lục quân rồi hải quân đều 9.2 cả. Không có giới hạn gì. Điểm chuyên môn vẫn thế. Rồi, chúng ta sẽ cùng xem tổng quan về bản đồ. Đấy, một cái bản đồ được thiết kế rất cân đối các bạn ạ. Nó giống như bản đồ New York lai với lại Aegean Sea. Trong khi đó thì Aegean Sea thì cái phần này nó sẽ là phần biển, nhưng bây giờ nó được nối liền với nhau. Giống New York lại lai Aegean Sea luôn. Đấy. Thì các vị trí xuất phát này ở trên bản đồ này cũng được sắp xếp bởi các liên minh thủ lĩnh của các phe. Tức là cái nhà lãnh đạo của cái liên minh đứng đầu cái phe đó có quyền sắp đặt những liên minh trong phe của mình xuất phát ở những vị trí nào để đem lại lợi thế tốt nhất dành cho cái phe của mình nha. Đấy, ở đây các bạn có thể lưu ý là cái công trình là đèn biển ngọn hải đăng thì nằm ở ngoài biển, nằm ở xa, nằm ở vị trí giữa này. Đấy. Xong đó là thị trấn thì nằm ở trên đất liền, giao nhau giữa hai cái vùng đối diện là hai cái liên minh được sắp xếp sát nhau là đối thủ của nhau, chứ cũng không thể nào mà sắp 4 liên minh vào một cánh sau đó là một phe thì lại nằm ở bên cánh còn lại đâu nha. Đấy, như thế này này. Đó. Ở đây thì các bạn sẽ thấy là chúng ta sẽ chỉ có 1 này, 2, 4 cái ngọn hải đăng. Trong khi đó thì thị trấn sẽ có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cái thị trấn. Đó, 8 cái thị trấn nằm đều nhau ở 8 góc của bản đồ. Đó, và chỉ có 4 cái ngọn hải đăng thôi. Xong đó là chúng ta sẽ có pháo đài đại dương và pháo đài đất liền để nối vào cái vòng 2. Vòng 2 thì cũng lại là một cái vòng tròn. Đấy, vòng tròn, và trong cái vòng 2 này chúng ta sẽ có 4 cái công trình là trạm trung chuyển nằm ở 4 cạnh của bản đồ. Trong khi đó thì 4 góc sẽ là nhà máy vũ khí. 4 nhà máy vũ khí này nằm ở trên đất liền. Còn dưới biển sẽ là trạm trung chuyển. Và trong khi đó chúng ta cũng có 4 cái cạnh này có các cái vùng chiến sự trên không nằm ở ngoài biển luôn. Chúng ta sẽ xem chi tiết hơn ở chỗ này, xem là ngoài biển thì chúng ta sẽ có như thế nào, đáp bay ra sao. Chỗ này mình sẽ thử đặt cái bay này ở đây xem có đặt được không. Như vậy là không đặt được. Đấy, các bạn sẽ cần phải đặt bay ở ngoài biển và bay vào đây để chiến đấu. Đấy. Thế thì như thế này nó sẽ gặp vào một cái tình trạng là có những liên minh nó sẽ bao phủ kín cái vùng chiến sự trên không này. Và dĩ nhiên là nếu như các bạn muốn tham chiến thì mình sẽ phải bay từ xa, và bay từ xa thì sẽ bất lợi hơn so với những liên minh mà kiểm soát toàn bộ cái vùng chiến sự trên không này. Đấy, chỗ này là vùng biển, có lẽ là rất rộng các bạn ạ. Đấy, còn phần 3 của bản đồ, phần trung tâm của bản đồ sẽ có cái công trình trung tâm nằm ở trên đất liền, và chúng ta cũng sẽ có 4 cái lối vào. Đấy, 4 cái lối vào các bạn ạ. Đấy, 4 cái lối vào, nhưng khả năng 4 lối vào này không được đều nhau cho lắm. Đấy, 4 cái lối vào không được đều nhau cho lắm. Và đây là công trình trung tâm sẽ cho chúng ta thêm 5 cái vị trí nhận thêm cái phần quà đặc biệt của liên minh. Tổng điểm của cái phe chiếm đóng sẽ là 140 điểm. Tuyệt vời. Đấy. Mình nhìn cái phần này thì cũng không thấy to lắm đâu các bạn ạ. Cũng bé thôi.
cũng không thấy to lắm. Nhưng được cái là địa hình bằng phẳng. Và nếu như mà các phe mà có thể chiến đấu với nhau đến ngày thứ 3 mà mở được cái phần trung tâm này và chiến đấu bên trong này thì có lẽ là đây là một cái địa hình rất tốt để chúng ta có thể đặt căn cứ này. Rồi chiến đấu ngoài chiến trường mở thì cũng có thể là ổn nhỉ. Rồi phần trung tâm của bản đồ này thì ngoài cái công trình trung tâm chúng ta chỉ có các pháo đài, các cái tòa nhà lô cốt ở trên đất liền và tòa nhà lô cốt dưới biển thôi, chứ cũng không có cái công trình trọng điểm gì để có thể chiếm đóng được cả. Đấy. Phần biển thì ít hơn phần trung tâm, phần đất liền. Biển đây chỉ có một làng, chỉ có 3 thị trấn thôi, 4 thị trấn chỗ này. Đấy, rất bé. Trong khi đó đất liền được nhiều hơn thì hy vọng là các bạn có thể sử dụng các cái đơn vị mặt đất để có thể chiến đấu được nhiều hơn. Ok. Đấy. Rồi đây là cấu trúc của bản đồ, thì nhìn vào cái phần thiết kế bản đồ này thì có lẽ là vị trí xuất phát nào nó cũng giống nhau thôi, tức là nó không có tính chiến thuật của các vị trí xuất phát ở trên bản đồ cho lắm đâu các bạn ạ. Bởi vì chỗ nào nó cũng giống nhau, bản đồ cân mà. Thực tế là ở đây chúng ta cũng chưa tìm được, mình cũng chưa có nhiều thời gian để xem xét ở các cái ngôi làng ở trên bản đồ này có cái ngôi làng nào là vị trí choke point, tức là cái điểm trọng yếu để chúng ta có thể phòng thủ, hoặc là từ đó chúng ta làm ba đà tấn công giống như các bản đồ khác. Ví dụ như ngày trước có những cái bản đồ nó thiết kế những cái khe rất hẹp để cho liên minh yếu thế có thể phòng thủ tốt, tức là xây cái đại bản doanh ở chặn vị trí đó và chúng ta chơi phòng thủ. Đấy, và đợi thời tiến công. Nhưng nhìn chung thì cái bản đồ này toàn thấy đất liền chứ cũng không thấy ngọn núi mấy đâu. Đấy, rất là bằng phẳng các bạn ạ. Thi thoảng có một vài ngọn núi nhưng mà nó cũng không đáng kể cho lắm. Đấy, như thế này thì việc mà lợi dụng các cái đơn vị cơ động chạy xa rồi chạy nhanh nó sẽ có lợi thế hơn so với cái bản đồ mà có nhiều điểm nghẹt, điểm choke point các bạn ạ. Đó. Rồi, mình vẫn cũng chưa hiểu tại sao nhà phát hành không làm những cái công trình trọng điểm nó nằm ở các góc của bản đồ này để chúng ta có thể xây ra ngoài này thêm tí nữa, chỉ cuộc chiến nó ra ngoài này cho nó rộng rãi nhỉ. Hoặc nếu không thì cái điểm xuất phát của các liên minh sẽ nằm dạt ra ngoài này tí để cho cái bản đồ nó cân. Đấy. Rồi, nhưng mà như thế này thì dự đoán là mình nghĩ rằng là cuộc chơi nó sẽ diễn ra từ sớm, và ngay cái ngày đầu của cuộc chiến là chúng ta đã đánh nhau từ rất nhiều. Và như các bạn đang được nhìn thấy ở đây, mặc dù cuộc chiến của mình mới diễn ra được cỡ đến ngày hôm nay là ngày thứ 4 trên cái bản đồ này. Đến ngày thứ 4 của bản đồ này thì như các bạn đang được nhìn thấy là liên minh của mình nó đã làm chủ hết tất cả những cái công trình quan trọng trên bản đồ. Liên minh của mình và đồng minh luôn. Trên bản đồ luôn. Đây là một cái điểm nhược điểm của những cái bản đồ mở, tức là cuộc chiến định đoạt ngay từ những ngày từ sớm, từ 1-2 ngày đầu tiên là đã chiến thắng như thế này rồi thì không có cơ hội cho những cái liên minh yếu để chúng ta vào vòng 2 và vào vòng 3, dẫn đến là từ ngày thứ 5 trở đi đến ngày thứ 26 trong cái bản đồ này thì cuộc chiến nó khá là nhàm chán, bởi vì những cái liên minh yếu quá thì lại rơi vào trong vùng an toàn như thế này, cũng không xuất hiện ra ngoài. Thì không xuất hiện ra ngoài xây thì lấy đâu ra có cuộc chiến các bạn không? Trong khi đó thì liên minh enemy thì cứ bình thản mà xây, sau đó là chiếm đóng các cái công trình quan trọng và ăn hết các cái tài nguyên quan trọng trên bản đồ. Rồi hy vọng là các chiến trường thì chúng ta sẽ có sự cân bằng nhiều hơn ở trong bản đồ Caribbean này, với cái việc lựa chọn các đối thủ xứng tầm hơn dành cho các phe. Thì hy vọng là cơ chế mới sẽ giúp cho các nhà lãnh đạo của các phe có thể thông minh lựa chọn được các cái ứng cử viên dành cho cái phe của mình để chúng ta có thể dẫn dắt được đến cái chiến thắng cuối cùng nhé. Rồi, hy vọng là đây là những thông tin cơ bản để cung cấp cho các bạn thêm một góc nhìn mới về bản đồ Caribbean Sea. Đây là một bản đồ rất mới ở trong trò chơi game Warpath, và hy vọng là với cái sự trở lại của lực lượng không quân thì nó sẽ khiến cho trò chơi này thêm hấp dẫn nhiều hơn, và bản đồ cấp độ 4 nó sẽ có sự cân bằng tốt hơn. Rồi, video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip tiếp theo. Và các bạn đừng quên cho mình like, share, subscribe nhé. Còn bây giờ, goodbye.